Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Với tình hình dịch bệnh trên vật nuôi ngày càng phức tạp như hiện nay, một vật mang trùng khá phổ biến trong rất nhiều bệnh đó là chuột. Vậy chuột mang lại những thiệt hại gì cho trang trại của chúng ta? Thứ nhất là về lây lan mầm bệnh. Chuột có thể lây lan các bệnh cho vật nuôi như là do vi khuẩn, virus và sinh vật đơn bào. Thiệt hại về kết cấu chuồng trại, nó cắn phá chuồng trại, cắn phá thiết bị trong chuồng. Ngoài ra, còn khả năng tạo thành hỏa hoạn. Khi mà chuột cắn phá dây điện, điều này có thể dẫn đến các hiện tượng là dây điện bị hở, hỏa hoạn, làm hư hỏng hệ thống điện trong trang trại của chúng ta. Ngoài ra thì chuột còn làm giảm thành phẩm chăn nuôi. Nó cắn chết gà, chết chim và ăn trứng. Ngoài ra thì chuột gây ô nhiễm nguồn nước và thức ăn. Chúng ăn cám, làm cho tiêu hao cám và làm cho nguồn nước của chúng ta bị vấy bẩn. Dr. Vet vừa nêu ra một vài thiệt hại mà chuột mang lại cho trang trại chăn nuôi của chúng ta. Vì vậy, chúng ta phải có biện pháp phòng không cho chuột vào trang trại của mình. Và nếu có chuột thì cần có biện pháp diệt chuột. Và để làm được điều này thì giống như tất cả các loài gây hại, việc hiểu về đặc tính sinh học và thói quen của chuột rất quan trọng để có được một chương trình kiểm soát hiệu quả. Chúng ta cần phải hiểu về tập tính, phương thức hoạt động của chúng. Thứ nhất là về đặc tính của chuột. Chuột có tập tính hoạt động chủ yếu vào ban đêm và là loài động vật có tính đa nghi cao. Chuột có mắt không tốt lắm, không nhìn xa và không phân biệt được màu sắc, không có trí nhớ tốt, nhưng chúng có các giác quan như thính giác, xúc giác, khứu giác, vị giác rất phát triển. Vì vậy nên rất chi là khó diệt trừ. Mặt khác, chúng còn có khả năng di chuyển xa để tìm thức ăn, bán kính hoạt động gây hại lớn, khả năng gây thiệt hại cao với diện tích rất chi là rộng. Con chuột cái sinh sản khoảng 4 đến 12 con mỗi lứa tùy thuộc vào giống chuột. Giai đoạn mang thai là 19 ngày. Cứ 4 đến 5 ngày con cái có thể động đực lại và chúng có thể giao hợp trong vòng 1 hoặc 2 ngày sau khi sinh. Nếu điều kiện thuận lợi, chúng có khả năng cứ 24 đến 28 ngày chúng sẽ đẻ một lứa. Trung bình, một con chuột cái đẻ từ 4 đến 7 lứa trên một năm. Như vậy, quý bà con có thể thấy được là số chuột đẻ ra từ một con chuột trong một năm là rất lớn. Đặc trưng cơ bản của chuột là loại gặp nhấm và có răng cửa rất chi là khỏe, có khuynh hướng là mọc dài, do đó chuột phải cắn liên tục để mài răng và nhất là chuột nhắt. Chuột có tính đa nghi cao, thường di chuyển trên đường mòn hay men theo bờ, nghi ngờ chỗ lạ, thức ăn lạ. Điều quan trọng là chuột bao giờ cũng nếm thử thức ăn trước khi ăn nhiều. Do vậy, khi tổ chức đánh bả chuột, cần cho con mồi ăn chất không có chất độc trước 3 đến 5 ngày rồi sau đó mới trộn thuốc vào bả. Nếu từ đầu đã đặt bả, chuột chỉ ăn một ít và không ăn tiếp, người ta gọi là nhát bả. Chuột đi kiếm ăn vào ban đêm và mạnh nhất là lúc chạng vạng tối và trước khi trời sáng. Thứ hai, làm sao để biết chuột đã xuất hiện trong trang trại của mình? Thứ nhất là về phân. Nếu phát hiện trong trại có phân với những hạt nhỏ đen dài khoảng 3 đến 6 mm, hai đầu nhọn thì đích thị đó là phân chuột. Về dấu chân thì dễ dàng nhận biết được chú chuột đó đã xâm nhập vào hay không thì chúng ta dựa vào dấu chân của chuột. Nước tiểu của chuột thường đóng một vai trò quan trọng trong việc giao tiếp với các loài động vật gặm nhấm khác. Thông thường, các loài vật gặm nhấm này sẽ đánh dấu một khu vực để thu hút phái nữ hoặc cảnh báo với con đực khác. Một mùi riêng biệt có thể trở nên đáng chú ý trong khu vực có dân số loài gặm nhấm lớn. Về biện pháp giảm thiểu, biện pháp thủ công là có thể dùng cạm bẫy chuột, bẫy lồng, sập hoặc là bẫy dính, sử dụng các loại mồi thích hợp như là thóc, gạo, thức ăn chăn nuôi, đặt bẫy ở một nơi chuột thường qua lại. Biện pháp sinh học tức là sử dụng thiên địch của chuột để diệt chuột như là duy trì và phát triển đàn chó mèo. Tuy nhiên thì biện pháp này cần chú ý như sau: không cho chó mèo trong trại tiếp xúc trực tiếp với động vật khác bên ngoài và không để chó mèo di chuyển tự do trong trại. Nếu nuôi thì đảm bảo cần có lồng và cũi nhốt. Hạn chế chó mèo tiếp xúc trực tiếp với các vật nuôi trong trại hoặc khu vực cho vật nuôi ăn. Chó và mèo nuôi trong trang trại thì phải được tiêm vaccine đầy đủ. Biện pháp canh tác là cần phát quang bụi rậm, gò, đống làm mất nơi cư trú của chuột. Về biện pháp hóa học là sử dụng các loại thuốc diệt chuột trong danh mục được phép sử dụng trong nông nghiệp của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn như Racumin 0,75 TP, Biorac Rat K2%, D, CAT 0,5 WP và Storm. Và đặc biệt để tiết kiệm công sức, ngoài việc phát quang bụi rậm thì các trang trại cũng nên dùng tôn.
Chọn tôn có bề mặt nhẵn, chuột trèo lên tôn thì sẽ bị trơn và trượt xuống. Có 2 vị trí có thể ốp tôn. Thứ nhất là chân tường của trang trại, đối với trại lớn thì có thể làm quây xung quanh trang trại. Thứ hai là ốp lửng tường. Nên dùng tôn cao khoảng 50 đến 70 cm chắn xung quanh trang trại, và tại vị trí chắn tôn thì không có mô đất hoặc là bụi rậm để chuột nhảy qua được. Với hệ thống dây điện cũng có thể làm những lá chắn ở trên dây điện. Tại các vị trí cống thoát nước, ống thoát thì nên đặt lưới mắt cáo để chắn, tùy thuộc vào kích thước mà lựa chọn lưới mắt cáo phù hợp. Như vậy, qua chuyên đề ngày hôm nay, Dr. Vet đã giới thiệu đến quý bà con về tác hại mà chuột mang đến cho trang trại của chúng ta, biện pháp phòng và diệt chuột hiệu quả. Và trong chăn nuôi thì có rất nhiều biện pháp diệt chuột khác mà quý bà con đã dùng và hiệu quả. Hãy comment ở bên dưới phần bình luận để Dr. Vet cũng như quý bà con khác có thể biết thêm. Chúc cho quý bà con chăn nuôi ngày càng thành công. Xin chào và hẹn gặp lại.